老妹儿，你是不是来相亲的？是啊。哎呀妈，老妹儿你长得真好看。你也挺好，哥。我相中你了，咱俩开房去呗。行啊。那走啊。那走吧。喂，爸啊，这回家吃饭呢。我回来了。哥，你刚。喜欢 always like 怎么不喜欢 more like 不得不喜欢没有一点点暖和知道了，说那些干啥？啊，你们都知道了。我操，电话能那玩意儿不了啊？走，上那。我操！谁呀？谁呀？谁呀？去你妈的，石头剪子碰！去你妈的，石头剪子碰！啊，你妈来了！干啥呢，老妹儿？我车推不动了。那哥帮你推呗。哎呦，谢谢哥！哎呀妈，谢谢啊，大哥，谢谢啊！哎，你这真好啊！我还以为。哎妈，哥，你叫啥名啊？啊，我叫老汉。老汉，我操你妈！你这不老汉推车吗？你兄弟，放手！我不放啊！我不放！你不放，我会害死你的！我坚决不放！我是你妈卖偏，老子下来将我孩子，你拉着我咋子？你拉着我咋子？你说谁呀？我操！你别让你给我干啥？老板，一个你不怎么卖的？上面有明码标价158元起，全场打50折啊！记得下次好看的话来光临一下啊！不可不可，真是不可！ 1、2、3，顺点去！1、2、3。OK， 坐吧。来，亲爱的，大哥，等一下。没问题，准吧。大哥，等一下。下一位菲律宾选手闪亮登场。皇帝你老我，没有上哪找买你小破鞋，你看，哎呀，这，哎呦。
哎，是哦，哎，你妈逼你骗人了是吧？你妈逼人了吗你？我不是逼人的，操！那是你女朋友啊，好漂亮哦！是肯定的呀。兄弟，不是我错，兄弟。你干嘛？毛线，我会。小金，过来一下。哦。Let's take it with me. 雨滴，哎，来了来了。啊！我要挑战你，来就来，谁怕谁？准备好了吗？准备好了。3、2、1。Hello。打好，我也打个1、2、3，哦。
Ô, lên. Ô, lồi nhìn tên. Đấy, mà nó chết một vấn đề nguyên phút. Cho đi cho nó được không? Chả đi không được. Chết nó tao lên. Đừng cua này cha na mới đâu được. Ơi, học tục không chứ ông xin mất có vô. Đang nào?បងអូនយើងទាំងអស់គ្នានេះជាក្រុម The Boy ថ្មីបាទមិន The Boy ខ្មែរធម្មតាណានេះដាក់ចិត្តទៅទិញដែរអើយ The Boy តំណាងប្រាពេល The Boy ជ្រៀងលេខក្នុងខ្មែរទេ The Boy ខ្លាំងណាស់នេះហ្នឹងបុក The Boy ហើយលេខខាងចំមុខអត់ទៅទៀតនោះ អូលយមែនតើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលសប្បាយចិត្តអត់ជិះnhắm mắt lại bóp tưởng tượng giống cái gì không, nhắm mắt lại đừng có nhìn bên kia. Có giống gì không, giống gì sao cười vậy? Ok bây giờ nha, xòe tay ra. Ok, hai trái này chọn trái nào? Cái này rồi. Ok bây giờ sẽ nắm ở đây nha. Bây giờ kia không, em xòe tay ra đi, xòe tay ra. Bây giờ nè, nhìn nè, thấy chưa? Bây giờ sẽ nắm lại đây nè, thấy chưa? Bây giờ sẽ cầm chặt lại vậy mà, cầm chặt lại luôn nha. Bây giờ một trái trong tay. Nhưng mà bây giờ đây á sẽ có như thế này. Bây giờ hai trái này á anh sẽ cho em cầm lại luôn, cầm chặt lại nha, cầm chặt lại luôn. Bây giờ em suy nghĩ, em sẽ để trên đây nè, em sẽ để trên đây. Để đây em nhắm mắt lại suy nghĩ một cái con vật nào đó mà trong đời em thích nhất. Em nắm chặt lại giống như là mình sinh nhật vậy đó. Rồi đó mình cầu nguyện á, mình thích cái gì nhất á. Thích gì nhất hả? Thích cái con vật gì nhất không nói ra. Không nói nha. Rồi mình thầm mong thôi, một cái con vật gì đó mình thích nhất, mình đừng có nói ra, xong rồi mình mở ra thử cái con đó thành hiện thực hay không nha, cho mọi người cùng xem. Nếu mọi người thấy hay vỗ tay lớn lên nha. Ok, thấy chưa? Cầu lâu quá, hơi lâu, mở chưa? Ok, xong chưa? Rồi mình mở ra đây coi cái con đó thành hiện thực hay không? Con gì kỳ vậy? Cái gì vậy? Ok. Bravo. Ok, bye bye. 10 cốc. Không có đá. Chị Lý lên tổ chức giải này thường niên chị Lý ạ. Quay cho miếng liên tục, bộ người nó có miếng nhá.
Đừng lo đi. Đồ mà nó mía rồi. Làm xong đi, cố đeo ra. Đây đây, máy đây. Đây. Chị Lý ơi, chị phải tổ chức giải này thường xuyên thì chị mới quay trong miếng thường xuyên. Để đâu đây? Hết máu cái xong. Một ống nào thiếu. Có đây một góc. Ngồi đầu rồi. Cố lên. Cố lên nó chết. Hút tôi hết. Chết. Nó ở trong cái ống nó chảy ngược lại ạ. Đổ lại, đổ lại. Qua đấy được, ngồi đấy. Không hết được, cô này đâu. Đưa qua thiếu rồi sao? Cứ đi. Cố lên đi. 3 cốc. Cố lên. Chị Lý phải tổ chức giải này thường niên là chị Lý. Ok. Một cốc, bây giờ ngồi còn nữa không? 2 cốc thôi. Ngồi trời cố đi nữa. Cố lên. Cố lên là má đi. Cố lên, bây giờ tiếp rồi. 300 rồi. Lên 300 rồi. Một nước rồi 300 rồi. 300 rồi. Nước nhỏ gì? Uống lên lên chưa? Gần đây cố lên. Sắp được rồi. Đừng rút. Không phải đấy, 6 đấy. Không phải rồi. Quán xử lý xong 1 tiếng này. Sao 1 tiếng này? Dặn những điều con ly. Ngon đấy. Cố lên. Có tiền tươi lên mày cắt. Đúng không nào. Cố lên. Chưa nhìn này. Bắt đầu đi chậm. Cái này bụi. Mà ăn thôi. Đúng rồi, cái này để ăn kể lúc thôi. Có lên biết luôn lên biết luôn này. Nhau nổi tiếng luôn. Rồi, tay có lên. Ai có cái nhau không? Không chín rồi. Cô là đâu? Cú ta ba. Cho được 4,5 rồi. Một tiếng luôn. Cái miếng là sợ mất giá. Xong rồi đi ra đây đâu.